Người ta thường nói là ngày nào vui bằng ngày vui hạnh phúc, mà khung giờ nào đẹp bằng khung giờ lứa đôi. Ngày đêm qua thì chú rể vẫn còn ngủ một mình, mà đêm nay thì anh đã có người tình nằm bên. Mà đêm qua thì cô dâu vẫn còn ngủ với U, mà đêm nay thì cô đã xa U mất rồi. Dạ vâng, thời gian mà cô dâu chú rể tìm hiểu tính tới thời điểm buổi trưa ngày hôm nay thì cũng đã đủ tháng, đủ ngày, đủ tiền, đủ gạo, đủ đạo làm chồng, đủ công làm vợ, đủ thuốc, đủ chè, đủ cả bạn bè và đủ cả bốn họ về đây sum vầy. Một lần nữa tôi xin được chúc cho cô dâu chú rể từ nay duyên thắm má kề, trăm năm hạnh phúc không hề được.